Xin chào mọi người, mình là Coi. Hôm nay chúng ta sẽ nói về công dụng của Philema. Đây, cái này nè. Đó, và Coi cũng sẽ hướng dẫn cho mọi người cách sắp xếp làm sao cho nó đúng ha. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu. Trước tiên là mọi người cần phải nắm được cái cơ chế tính sát thương của cái 4 dòng này nè. Trọng kích, nghiền nát, chấn động, xuyên suốt. Đấy, rồi ví dụ nha. Coi chưa có 4 dòng này, nó bằng không hết nha. Thì ví dụ Coi đánh một cái skill, đánh một kỹ năng, nó gây sát thương lên mục tiêu. Đòn đánh đó nó sẽ gây khoảng 10.000 sát thương. Đó, ok ha. 10.000 sát thương chưa tính chí mạng. Rồi, bây giờ Coi sẽ nạm pha lê các kiểu cho lên được mỗi dòng này nè, được cộng 1.000. Tổng á, tính tổng nha. Tổng là Coi được cộng 4.000. Rồi, lúc này đòn đánh của Coi sẽ gây ra được 14.000. Đó, mọi người cứ tính đơn giản là vậy thôi ha. Rồi. Và cách tính này có thể áp dụng khi các bạn đánh với người hoặc là đánh với boss mà không có nhược điểm. Ví dụ như là boss trong tiệc kẹo á, đó, cái con Slim trong tiệc kẹo. Đấy, còn cái phần bền này nè, nó chính là giảm sát thương. Đấy, nó sẽ đối nghịch với cái thần tăng. Nếu các bạn build bền trọng kích nhiều đi ha, thì các bạn sẽ đỡ ảnh hưởng bởi cái tăng sát thương trọng kích của đối thủ. Đó, hiểu đơn giản vậy thôi ha. Vậy còn boss mà có nhược điểm sát thương thì sao? Chúng ta sẽ build như thế nào? Rồi, chúng ta cũng bắt đầu qua phần Philema nha. Rồi, và đây là giao diện chuẩn của cái Philema ha. Mọi người cần phải chia ra 4 bảng riêng biệt luôn nha. Đó, còn cái bảng cuối này thì Coi để coi pha kê BR cho nó lên cao cho vui thôi ha. Rồi, cứ mỗi khi mà mọi người vào đánh ải hoặc là đánh boss thì hãy nhìn xem là cái ống máu của nó có nhược điểm sát thương hay không. Và nếu có là loại nào. Đây nè. Đây, nó kế bên cái thanh máu á, nếu có thì mọi người phải chuyển ngay ha. Ví dụ đây là trọng kích nè, thì mọi người phải bắt buộc chuyển ngay. Đó, chuyển sang cái bảng trọng kích rồi chúng ta đánh, nó sẽ tăng sát thương cao hơn. Mọi người lưu ý nha. Rồi. Và lúc này khi chúng ta đánh boss mà có nhược điểm sát thương thì cách tính đam nó sẽ không còn như lúc nãy nữa, mà nó sẽ tính theo kiểu là ví dụ đây là boss có nhược điểm sát thương trọng kích ha, nhưng Coi nạm một viên là viên nghiền nát, nó cộng 1.000 nghiền nát, thì khi tác động lên boss trọng kích nó sẽ tăng được khoảng 30% thôi, là 300 đam. Nó vẫn tăng nha mọi người. Mọi người chú ý là nó vẫn tăng. Tuy nhiên là cái hiệu quả của nó chỉ đạt 30% thôi. Đó. Còn nếu các bạn nạm đúng viên trọng kích luôn, đây ví dụ viên này nó cộng 1.000 trọng kích đi ha, thì khi gây sát thương lên cái con boss trọng kích nó sẽ tăng lên tới 2.000, có nghĩa là x2 đam lên. Đó, mọi người chú ý cho Coi cái này nha. Những con số của vừa nêu là do bản thân Coi test trải nghiệm và rút ra. Nó có thể sai lệch một chút so với thực tế của game. Tuy nhiên, cái Coi muốn nói ở đây là Coi muốn mọi người hiểu rõ được cái cách mà vận hành của cái hệ thống Philema này. Đó, lưu ý ha. Rồi, bây giờ Coi sẽ làm mẫu tạo một bản Philema. Coi sẽ vừa làm, Coi vừa phân tích để mọi người dễ hình dung được cái hướng đi ha. Rồi, để xóa cái này đi ha. Pha kê nè, dùng trước đi nè, rồi xóa nè. Đó, rồi bấm cộng lại cho nó hoàn hết nè, trong quắc này ha. Đấy, rồi, chúng ta bắt đầu nha. Đầu tiên là các bạn sẽ đặt tên. Rồi, chúng ta lần lượt theo cái này cho dễ nè. Đó, đây là trọng kích nha. Trọng kích. Trọng kích, rồi, ok. Rồi, để có thể build một bảng trọng kích, tất nhiên rồi, các bạn ấn vào đây để cho nó hiện cái pha lê trọng kích nè. Tiếp theo là các bạn cần phải xác định là chúng ta nạm vào đâu. Đó, nạm vào đâu. Thì chúng ta sẽ ưu tiên nạm vào kỹ năng Long Kỵ trước. Nhớ nha, cái này nè. Bởi vì cái giai đoạn mà boss thế giới nó bị bridge á, chúng ta sẽ biến Long Kỵ lên và dồn đam lúc này gây sát thương rất là lớn. Cho nên các bạn phải nạm nhiều pha lê vào, nó sẽ tối ưu cái lượng sát thương gây ra. Đó, nhớ nha. Rồi, chúng ta sẽ nhìn vào cái chữ V này trước nè. Rồi, bỏ vào thoi nè. Rồi vuông nè. Vuông. Đó, cho cái hình thoi này nó kích hai cái này. Đấy, rồi, ở trên. Đây, bỏ vào. Rồi, bỏ vào. Đó, nạm vào những cái nào mà cao nhất nha. Tím nè, vàng rồi tím nè. Rồi, tiếp theo, đây. Cái này, đây là đánh thường của Long Kỵ. Khi mà giai đoạn các bạn lên Long Kỵ, nó thi triển kỹ năng xong, thì hãy để auto đánh thường. Lưu ý ha, để auto đánh thường chứ không thi triển kỹ năng của nhân vật. Bởi vì đánh thường nó sẽ gây sát thương cao hơn. Đó, mọi người nhớ bật cái này nè. Game nè. Rồi đây, Long Kỵ chỉ thi triển đánh thường khi auto nè. Đó, lưu ý ha. Rồi, quay lại cái này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nạm tiếp. Vẫn là chữ V trước ha.
Đây, bỏ vào hình thoi nè. Rồi 2 hình vuông nè. Rồi, đây. Rồi, ở chỗ này nha, chúng ta không có để như vậy nha, không có để như vậy, mà chúng ta ưu tiên lấy cái hình thoi bỏ vào cho nó kích. Khi nó liên kết như vậy á, nó sẽ cộng sát thương cao hơn, lưu ý ha. Rồi, tiếp đến là 5 kỹ năng của nhân vật. Đó, bây giờ chúng ta sẽ phân tích nè. Đặt trường hợp khi nạm hết vào 2 cái kỹ năng này rồi và các bạn không còn nữa ha, không còn trọng kích nữa, bắt đầu chúng ta ấn vào on nè. Đấy, rồi. Bây giờ nha. Đây, kỹ năng này là 277 nè. Coi sẽ xem là nó gây cái nào gây sát thương cao nhất. 290 nè. 378 nè. Đó, 378 nè. Cái này là búp đã không xài nè. Rồi, cái này là 238 nè. Ok. Đây là kỹ năng gây sát thương cao nhất. Coi sẽ ưu tiên nhét vào cái pha lê mà nó xịn nhất. Coi đây hiện có. Rồi, vẫn tiếp tục là để ý cái V trước ha. Chữ V trước nè. Rồi, coi xem nào. 2 cái vàng nè, 3 cái vàng luôn. Quá đẹp. Rồi, bỏ vào. Tuy là xuyên suốt nhưng chúng ta vẫn bỏ vào nha. Vẫn bỏ vào nó vẫn gây đam. Đấy, rồi. Tới V là ngưng nha. Không mấy nữa. Rồi chúng ta sẽ tìm cái kỹ năng mà gây sát thương cao thứ nhì. Đây, cái này, rồi cao thời gian. Rồi, bây giờ có sẽ xét ha. Đấy, 2 nè. Đấy, ok. Bỏ này luôn đi. Rồi, thôi nè. Rồi chúng ta thêm một cái màu tím vào. Đó. Rồi, ok. Cái này, 277 nè. Cái này 238, ok, cái này. Rồi, chấn động nè. Chấn động nè. Ok. Rồi, nhét cái tím vào. Đó, rồi, cuối cùng là cái này. Nhịp điệu tăng cường. Nhịp điệu tăng cường thì để coi. Ok, con sẽ lấy cái chấn động ha. Đó, con lấy cái chấn động nè. Bởi vì nó có cái hình thoi chấn động ở dưới. Đó, rồi, ok. Còn cái kỹ năng này nè thì nó không có gây đam, coi cũng không sử dụng. Tuy nhiên coi cũng làm mẫu luôn ha, để cho những cái lớp nghề khác. Rồi, cũng bỏ vào. Chúng ta sẽ xét ha. Đây cái chấn động nó có kèm cái này chúng ta bỏ vào nè. Là ok. Ok, con lấy cái xuyên đi. Cái xuyên coi up level 3 rồi. Cũng rất ok. Bởi vì nó có cái thoi tím luôn nè. Đó, rồi. Chúng ta xong cái hình chữ V rồi ha. Đó, xong hình chữ V rồi nè. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ xét pha lê tròn. Đó. Và theo đánh giá cá nhân của coi sẽ không sử dụng cái này, không dùng cái này, không dùng luôn cái này ha, không dùng luôn. Rồi ngay cả cái này nè, không dùng luôn. Pháp phòng để làm gì? Không cần thiết. Chúng ta sẽ ưu tiên gây sát thương. Và đầu tiên là cái này nè. Đó, tăng sát thương nè. Cái thứ hai là cái này. Cái này là tăng tỷ lệ sát thương, tăng tỷ lệ chí mạng. Đó, còn cái này là tăng sát thương chí mạng. Và của coi đã build tới gần 100% tỷ lệ chí mạng rồi. Coi sẽ không sử dụng cái này đâu ha, nó dư thừa. Coi sẽ lấy bộ số chí mạng nè và tăng sát thương kỹ năng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm như thế nào? Trước tiên á, là chúng ta sẽ có 5 kỹ năng ha. Và ở đây vô tình vô tình hay cố ý gì đó, nó có đủ 5 hình cái kiếm luôn nè. Pha lê hình cái kiếm luôn nè, chúng ta cứ nạm vào thôi. Đó, nạm đủ vào thôi. Còn nếu các bạn nào có ít hơn ha, thì cứ ưu tiên cái thứ tự mà cái kỹ năng nó tăng á. Đó, ví dụ cái này là kỹ năng tăng sát thương cao nhất nè, chúng ta ưu tiên bỏ vào. Rồi, cái nào nữa đây? Đó, rồi, lại là xong ha. Đó, rồi, còn một slot cuối nè. Slot cuối thì coi sẽ lại ưu tiên. Đây, kỹ năng cao nhất của coi thì coi bỏ vào cái này, tròn chí mạng nè. Rồi, tiếp theo cái này thì hết rồi ha, hết cái tăng cái sát thương chí mạng rồi. Thì lúc này coi sẽ quay lại coi nạm mấy cái đam này vào. Rồi, bây giờ coi sẽ chọn cái ô nào mà nó cao nhất thôi. Cái này là cộng level 3 nè. Ok, level 3. Rồi, level 3 luôn. Rồi, cái này ok, level 2 là cao nhất rồi. Level 2 là cao nhất. Đó, đó, vậy là xong ha. Đấy. Còn 3 bản còn lại mọi người có thể tự build ha, tự xây dựng. Cứ theo hướng cái định hướng của coi phân tích khi nãy là ok ha. Rồi mọi người lưu ý ha, trong quá trình chơi các bạn nhận thêm được mấy cái pha lê mà nó đúng cái nhược điểm ha, thì vẫn hãy thay đổi. Đó, thay vào. Bởi vì dù có màu xanh đi nữa, nó vẫn ngon hơn cái màu tím mà nó không đúng nhược điểm. Đó, lưu ý nha. Rồi, còn về cái điểm này nè, điểm đáp pha lê này nè, mọi người nhớ ha, chúng ta nâng rải đều ra cho nó lên đều. Chứ đừng mà có dồn hết, ví dụ như dồn hết nâng cái vàng này lên level 5 chẳng hạn, rồi chúng ta thiếu hụt cái đá pha lê, rồi bắt đầu các bạn nghĩ tới việc là các bạn tách. Không nên nha. Tách
chỉ khi nào chúng ta nạp full được tất cả 5 kỹ năng này nè, đều là đúng nhược điểm của nó. Ha Lúi ha, đúng nhược điểm của nó nạp full luôn. Lúc này chúng ta mới nghĩ tới việc tách. Đó, cho nên việc chúng ta đủ để có thể lắp đầy hết 4 bản như vậy thì còn xa lắm. Cho nên hạn chế vấn đề tách đi nha. Ok. Rồi, clip của con đến đây là kết thúc. Nếu mọi người cảm thấy clip hay và bổ ích thì ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ con nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.